Mình cắm trại tham quan. Dạ tham quan à. Tham quan 40 nè. Tham quan. Còn cắm trại thì bao nhiêu anh? 150. Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Phiêu Thiên Nhiên. Bây giờ là 6 giờ sáng rồi, Gò Vấp vẫn còn im lắm. Đường xá thì chưa kịp đông. Đồ đạc đã nhét gọn vô cái ba lô cột chặt đằng sau rồi các bạn. Chuyến này mình lại lên đường đi miền Trung nắng gió đây. Chạy hơn 2 tiếng là cảnh quê nó hiện ra liền. Xanh rì, gió thổi lồng lộng mát rượi. Mỗi lần về tới mấy đoạn này thì tự nhiên ga xe nó chậm lại các bạn. Mình chỉ muốn đi thông thả thôi, để hít hà cái không khí trong lành cho nó đã. Mình tấp vào làm ly cà phê pha máy đây, tỉnh táo. Đã xong ly cà phê, tiếp tục hành trình nha các bạn. Nắng bắt đầu gắt rồi, mình dừng xe vô bóng mát nghỉ chút xíu các bạn. Đứng ngắm nghía mà thương cái xe đã cùng mình chinh chiến hành trình xuyên Việt và một vòng Tây Bắc. Đang nghỉ ngơi ngắm nghía cái xe thì gặp ông chú lớn tuổi đi phượt. Chú thấy đồng môn nên cũng tấp vào. Đấy thì nhỏ hơn mình đúng Hai giá pha chú? 20 đúng là mình đi dậu. À chú lên dậu. Xăm tỉnh thành phố Trước khi sáp nhập hả chú ha? Chú kể rằng với chiếc BCX này, mặc dù là trên 70 tuổi rồi, chú vẫn một mình phượt 63 tỉnh thành trước khi các tỉnh sáp nhập. Dạ. Dạ chú đi trước ha, chú đi mạnh khỏe. Bây giờ thì hơn 12 giờ trưa rồi, ghé đại một quán cơm ven đường, nạp năng lượng cái đã. Xin mời các bạn. Trước chúng ta là biển Cà Ná, mình mong là thắp ngát. Bây giờ tới Cà Ná rồi, mình rẽ vô đường 701 để đi cập biển. À. Đỡ thấy chiếc xe một trắng không? Rồi thấy rồi. Rồi, cảm ơn anh nhiều. Rồi mình sẽ trái đây. Đây là một trong những cung đường ven biển rất đặc biệt của vùng đất này đó các bạn. Con đường nối khu vực Cà Ná với Mũi Dinh, chạy giữa một bên là biển, một bên là những vùng núi đá và đất khô rất đặc trưng của khu vực Ninh Thuận. Thì trước đây tuyến đường này từng được biết đến với cái tên đường là đường Quốc Phòng. Còn ngày nay khi được đầu tư và kết nối thành tuyến đường ven biển, nó đã trở thành một con đường được nhiều người tìm đến để ngắm cảnh và khám phá Ninh Thuận. Thì mình chạy trên con đường này mà cứ có cảm giác cảnh vật cứ thay đổi liên tục vậy. Có lúc thì biển nằm ngay sát bên cạnh,
có nút là lại núi đá sừng sững và những vùng đất khô cằn, nó chiếm hết tầm mắt luôn. Và cũng từ những đoạn đường này mình mới bắt đầu cảm nhận được rõ cái nắng gió của miền Trung và một cái vẻ đẹp và khá là gai góc. Đoạn đường này lý tưởng ở chỗ cứ vài cây số lại có một điểm nghỉ dừng chân và ngắm cảnh thật là tuyệt vời. Nhìn xuống tít xa dưới kia là những cần thủ đang câu cá, nhìn khá bình yên hả rồi. Sóng biển này dập dìu. Cái đoạn này thì cát và cát không các bạn nhìn xem, nhà nước đã cho đầu tư xây những bức tường chắn cát rồi, cát vẫn bị gió cuốn bay mịt mù xuống, tràn xuống cả đường. Đây, thổi rát cả mặt. Không có tắm lại tràn mát tí các bạn này. Wow, cái xương rồng. Hai một trái ăn cho đỡ khát nước và đỡ đói các bạn. Gai nhỏ li ti khá là nhiều nha. Muốn hái thêm để ăn mà bị gai đâm miệng, đâm tai tùm lum hết rồi các bạn ơi. Thôi tiếp tục hành trình các bạn. Bên phải chúng ta là vườn nho đây, đặc sản Ninh Thuận. Hôm nay mình chạy từ từ thông dong ngắm cảnh, nghỉ ngơi rồi chụp hình, quay phim. Gần 4 giờ chiều rồi thì mình cũng gần tới công viên đá Ninh Thuận. Từ ngoài đường nhìn vào đã thấy địa hình ở đây khá đặc biệt. Khối đá lớn nhỏ nằm sát biển. Mình dừng lại mua vé đây. Cắm trại tham quan. Dạ tham quan à? Tham quan 40.000. Tham quan. Còn cắm trại thì bao nhiêu anh? 150. À, có cho cắm trại vì có nhà nghỉ đâu không anh? Có quán có sàn hả? Có sàn gỗ á, của tụi ông á, mình cắm trại trên sàn gỗ rồi. Em không có cắm trại dưới đất là tùy ý. Em không có đem theo trại rồi sẽ vô ở lại mình đăng ký làm sao anh? Không có liều hả? Dạ, có võng không rồi có cho nghỉ được không? Cũng được mà sợ ví dụ nhiều khi ông tắt gió rồi có muỗi rồi chứ. Muỗi thì không sợ. Có nhà tắm đồ ha anh ha? Có nước nhà vệ sinh đầy đủ. Vậy chắc có ăn uống rồi trong đó có bán luôn. Không. Ồ, không có hả? Tại em mới đi lần đầu Không, mình đi đâu hay bữa nào muốn trải nghiệm rồi ghé đây trải nghiệm, cho nên chắc nó cũng có liều rồi nó lo sẵn. Vậy em mua vé cho tham quan là thí dụ không được thì em đóng thêm em ở cho không được không? Được. Vậy ha, vậy em mua vé tham quan trước ha. Dạ. 40.000. Vô nếu được ở thì em đóng thêm đúng không? Đóng thêm 101 nữa. Rồi, cảm ơn. Đóng thêm chổng hay là quay ra anh? Từ có gì nếu mà ở lại thì lấy số, thì có ở lại thì gọi. Dạ, có lại gọi em đóng hay không? Lấy số anh. 03359. Vô mà thấy sách thì 03359 rồi 7694 77694 ha anh ha. Rồi để em lưu lại luôn. Có cái quán ăn chỗ chân đèo đây nè, cách đây cỡ 3 cây số. Vậy ha. Mình muốn ăn ra đó ăn. Rồi mình cắm trại chỗ ăn rồi đây. Vô hay là mình muốn mua đồ vô đó, mình mua bia mua gì đó mình ăn. Dạ, cảm ơn anh tên gì anh? Vũ. Anh Vũ ha. Nhá mấy qua. Dạ.
Em ở đây là có mấy người lớn thôi, 5 người lớn, hai đứa chưa đủ 16 tuổi. Hai đứa 5 tính 5 người lớn 200 ấy. Còn 2 đứa kia người nghỉ. Dạ. Vâng, bây giờ mình bắt đầu chạy vào công viên đá để tham quan đây các bạn. Vừa qua khỏi cổng là mình bắt đầu chạy xe vào bên trong. Đoạn đường này thì khá đẹp, và cái mình thích nhất là cảm giác còn rất là hoang sơ. Hai bên đường thì không có công trình nhân tạo, chủ yếu vẫn là núi đá, cây bụi, và nhìn xa ra, thật xa ra thì là biển. Càng chạy vào sâu á, mình càng thấy cảnh vật ở đây khác hẳn với những điểm du lịch mà mình từng đã đi qua. Công viên đá Ninh Thuận thì nằm trong khu vực vườn quốc gia núi Chúa, một vùng đất vốn khá nổi tiếng với khí hậu khô nóng và lượng mưa khá thấp. Chính vì điều kiện tự nhiên này đã tạo nên một hệ sinh thái rất là đặc trưng, với những vùng rừng núi thấp và nhiều loại cây có khả năng chịu hạn cực kỳ cao. Nhìn cảnh vật ở đây thì mình mới hiểu vì sao người ta thường nhắc đến Ninh Thuận bằng câu ví von vui là có cái nắng, có cái gió, có cái đó chính là vùng đất này. Rồi vào đây mình gửi lại chiếc xe vào đồ đạc rồi đi tham quan. Mời các bạn đi cùng nha. Có một điều thú vị là một nơi tuyệt đẹp như thế này lại không phải lúc nào cũng được nhiều người biết đến. Theo thông tin mình tìm hiểu trên Google thì khu vực công viên đá được phát hiện vào khoảng năm 2013. Nhưng phải mãi đến năm 2022 á, thì mới bắt đầu được đưa vào khai thác du lịch. Nghĩa là cái cảnh quan nơi đây đã tồn tại ở rất lâu trước khi có khách du lịch tìm đến. Và có lẽ chính vì mới được biết đến trong những năm gần đây nên khi chạy xe vào đây mình vẫn cảm nhận được khá rõ vẻ tự nhiên của nó. Không phải kiểu một khu du lịch được xây dựng rất nhiều công trình rồi mới tạo cảnh quan, mà ở đây con người gần như chỉ mở đường để mình có thể tiếp cận một phần của thiên nhiên thôi. Càng chạy sâu vào bên trong, khối đá càng xuất hiện nhiều hơn. Có những tảng nằm ngay chắn lối đi, có những khối lại nhô ra phía biển. Nhìn từ xa thì chỉ thấy một vùng đá rất rộng, nhưng đi chậm lại mới bắt đầu nhận ra mỗi tảng đá lại có một hình hài, hình dáng, một bề mặt và câu chuyện rất là duyên. Mình nghĩ đây cũng là điều thú vị nhất khi khám phá những nơi như thế này. Các bạn thân mến, nếu bạn đang tìm một nơi để tạm rời xa những ồn ào của thường ngày thì công viên đá Ninh Thuận có lẽ là một nơi khá đáng để trải nghiệm. Ở đây chúng ta có một khu vực cắm trại mênh mông bao la, có nhà vệ sinh và không gian núi đá hùng vĩ. Ban ngày chúng ta có thể thông thả khám phá những khối đá mang hình thù rất riêng biệt, ngắm biển và tận hưởng sự hoang sơ của thiên nhiên. Còn khi đêm xuống, nằm giữa không gian rộng lớn như thế này thì tiếng sóng vỗ đều đều vào bờ cũng là một trải nghiệm cho chúng ta cảm giác rất là khó tìm thấy ở những nơi đông đúc. Và đặc biệt là sáng hôm sau, chỉ cần thức dậy vén cái liều trại ra, mình có thể đón những tia nắng đầu tiên, ngắm bình minh trên biển Đông.
Các bạn thân mến, do mình tới đây cũng khá trễ, lúc tới là hơn 4 giờ rưỡi chiều mới vào tới được bên trong công viên đá. Bây giờ thì trời tắt nắng rất nhanh các bạn, thoáng cái đã bóng tối đã đổ ập xuống rồi. Thì càng về chiều trong công viên cũng gần như không còn khách nữa, xung quanh khá vắng. Mọi người lần lượt lấy xe ra về. Thôi thì mình cũng tranh thủ vậy, vì khu vực này rộng, đường vào lúc nãy thì nhìn rõ, nhưng giờ trời tối xuống thì đoạn đường đá phía trong bắt đầu khó quan sát hơn. Đi một mình mà ở lại quá lâu thì lúc ra cũng không biết có bị lạc đường hay không nữa. Nên thôi thì mình tranh thủ lên xe chạy ra thôi. Rồi phải làm sao ra ngoài trước khi trời tối hẳn nữa. Có những cảnh quay còn lại chắc để lần sau có dịp quay lại mình sẽ khám phá kỹ hơn. Giờ thì mình phải đang tranh thủ chạy ra khỏi công viên đá đây. Trước mắt mình giờ là phải kiếm một chỗ nghỉ đã. Mình tính thử tìm nhà nghỉ trên Agoda trong khu vực gần đây mà không có các bạn ơi. Không có chỗ nghỉ thì phải chạy ra tận Vịnh Vĩnh Hy. Thôi thì cứ chạy ra đó trước. Đó là thị trấn Vĩnh Hy. Rất Vậy là ngày 1 từ Gò Vấp về biển miền Trung cũng khép lại. Công viên đá hôm nay mình chưa khám phá được nhiều. Ngày mai mình sẽ tiếp tục rời Vĩnh Hy đi về phía Quy Nhơn. Không biết cung đường phía trước có gì nhưng thôi, cứ đi rồi sẽ đến. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những hành trình tiếp theo ngày mai nhé. Giờ ra là chiều vô anh ha.